cái tự nhiên mình đi chụp hình, cái tự nhiên có một cái anh chủ studio nha, người Brazil đẹp trai kinh khủng luôn. Chia tay nó đâu có chửi được Minh Tú, xài tiền người ta kể lể mệt lắm. Yeah, một hình ảnh rất là high fashion nhưng mà ở phiên bản đẹp nha mọi người. Đây là cái giai đoạn 2011 đến 2013, giai đoạn mà Minh Tú mới vào nghề và theo dõi Minh Tú lâu sẽ biết lúc đó Minh Tú theo hình ảnh high fashion là cắt một cái đầu nắm, đầu bóp ngang luôn. Và sau đó là cái tóc này, giai đoạn này là người yêu của mình là mình đi rapper, cái gu cũng mặn nhờ. Nghĩa là lúc đó xu mà sao mà gu mặn dữ. Các đồng nấm như đàn ông vậy á mà cô được rapper nha bà già. Ta cô tôi với bà. Trời ơi cái tấm hình này. Tấm hình này là 2011 đi thi siêu mẫu Việt Nam. Là một người anh đầu tiên làm make up cho mình. Bây giờ anh ở Mỹ rồi, anh tên là Tommy. Anh là trong nhóm The Bell ngày xưa hát bài Mây và Núi á. Bây giờ anh ở Mỹ, anh làm make up cho Minh Tú. Nhìn lại sợ quá ha. Nhìn lại Minh Tú cũng nghĩ là đã phẫu thuật rất là nhiều luôn á. Mọi người có thể thấy lúc đó Minh Tú rất là ốm. Cái vòng 1 này là độn nha. Độn rất là nhiều trong đó nó mới được vậy. Ốm nó nổi cái nách nhăn mà không có tập thể dục nữa. Rồi tóc tai thì nhuộm kiểu không có tiền á, xong nhuộm chip cái màu giống như là màu Suganasi muội muối lân vậy đó. Make up thì lúc đó mình không biết khai thác về những cái ưu và khuyết điểm của mình, cho nên cứ vẽ nhằn vẽ cụi, xong rồi đánh đậm, rồi đeo eyeliner màu xanh, rồi sống mũi ra sống mũi. Nói chung là lúc đó thời trang Việt Nam lúc đó cũng chưa phát triển, chưa có du nhập nhiều về những cái kiểu make up khác, cho nên cứ nghĩ vậy là đẹp, cứ nghĩ là vậy là cá tính đó, thì là ok, ngầu lên diễn nói vậy đó. Wow, đây là giai đoạn đáng nhớ luôn, giai đoạn mà Minh Tú diễn ở Singapore và New York Fashion Week. Đây là những show mà Minh Tú tham gia, trong đó có một show của chị Quỳnh Paris, còn lại là những cái show mà Minh Tú tham gia tại chuỗi thời trang, tuần lễ thời trang tại New York đó. Giai đoạn đó nhắc lại thì cũng rất là cực, kiểu đúng là một người đam mê luôn, lạnh nè, cực nè, một ngày đi bộ hả 10 mấy cây, chứ lúc đó đâu có tiền đâu mà đi, dù là có bồ cũng ok đó, bồ cũng có tiền đó, bộ cũng làm giám đốc vùng đó, sao á, số quen được người cũng ok lắm. Nhưng mà cái tôi rất là lớn, kiểu là thích đi chinh phục, là không muốn sử dụng tiền của người khác. Tất cả những chi phí đi lại, ăn uống, sinh hoạt trong cái hành trình đó là tiền Minh Tú kiếm được tại Mỹ. Chia tay nó đâu có chửi được Minh Tú, tôi đâu có xài tiền bà đâu, bà thì chia tay thì tại không hợp, không thích nữa thôi, đúng không? Lúc đó là kiểu như là đi qua New York làm người mẫu, thì bạn trai của Minh Tú lúc đó là đang ở bên Sinh, chia tay nhưng mà chưa có chia tay officially, chưa có chính thức á, là lúc đó nói chia tay rồi. Nhưng mà cái anh đó thì cũng kiểu như là muốn có thời gian thêm để kêu Minh Tú suy nghĩ. Lúc đó sống cuộc sống xa hoa lắm, tối thì tại kiếm được tiền mà, lúc đó Minh Tú bên Mỹ kiếm được tiền lắm. Sáng đi casting, trưa đi shopping, chiều tối đi diễn, khuya giờ đi club. Cuộc sống rất là kiểu, Minh Tú chưa bao giờ nói Minh Tú là gái ngoan hết. Người ta nói mây từng nào gặp mây từng đó, bad boy phải gặp bad girl thì nó mới được, nó mới thú vị. Tôi không phải gái ngoan mà 10 giờ ngủ đâu mọi người. Đi chơi quậy dữ lắm, quậy đến nỗi mà bồ cũ gọi điện thoại á cho chị Qua, để chị Qua gọi điện thoại kêu Minh Tú đi về Việt Nam. Lúc Minh Tú đi về là mẹ Minh Tú kêu là con ơi mẹ bệnh quá về đi con, rồi lúc đó mới về đó. Là bên đó quậy dữ lắm, đi chơi dữ lắm, rất là nhiều kỷ niệm. Nhưng mà có một cái kỷ niệm mà nhớ hoài luôn á, là mình đi chụp hình, cái tự nhiên có một cái anh chủ studio nha, người Brazil đẹp trai kinh khủng luôn. Xong cái anh nó nhắn tin, cái nói chuyện với nhau cũng hợp đi ăn. Cái xong tình cờ có bữa đó anh đó rủ Minh Tú đi ăn tối. Cái 9 giờ cái anh đó chở Minh Tú về. Hai đứa mắc cười lắm, hai đứa đi ở ngoài đi dạo đồ lãng mạn lắm. Cái Minh Tú đi về cái khu mà Minh Tú ở mà người ta thuê á, thì ngày xưa á, là cái người bảo hộ cho Minh Tú tại New York á, là phải là bạn trai của Minh Tú, thì để ký cái hợp đồng với agency.
cho nên nó biết cái nhà địa chỉ Minh Tú ở. Thì bữa đó tự nhiên ông nội á, tự nhiên cái bay qua bên Mỹ mà không có nói, kiểu muốn làm surprise á, hiểu không? Ai về tao surprise nó lại luôn. Nó đang đứng, nó thấy Minh Tú đang đi từ xuống xe của một người khác. Vui không? Thú vị không? Từ đó nó gọi điện thoại cho chuyển qua kêu Trinh Tú về. Nhưng mà không phải là cheating nha mọi người, tại vì lúc đó là đã chia tay rồi, đã kết thúc, và Minh Tú đã nói kết thúc một khoảng thời gian dài rồi, nhưng mà tại vì người ta thì ok, làm bạn thì làm bạn thôi, sao giờ. Gặp nhau cái hỏi như hỏi cung vậy đó, hỏi cái người kia là ai vậy, cái xong rồi nói là bạn mới quen, cái xong rồi mấy bữa sau nó kêu mẹ Minh Tú kêu Minh Tú về luôn. Cái Minh Tú nói không, con không có về, đang bên đây vui lắm, sao về được. Lúc mà 25, 26 tuổi mà ham chơi dữ lắm, lộn 24, 25 mà ham chơi clubbing, đi quậy rồi dữ lắm. Tới lúc mà anh hai gọi là mẹ bệnh dữ lắm mới đi về đó. Sao mà về là không có bệnh nha, không hề bệnh nha. Bạn sắp đặt kêu anh hai Minh Tú kêu Minh Tú về đi, ở bên đó hả xài tiền nhiều, đi shopping, đi chơi hư hỏng. Thôi về rồi về luôn chứ quay lại gì nữa. Biết không? Không. Trời ơi, mọi người nên nhớ nè, trên cái thế giới này không có người này cũng sẽ có người khác. Không cần phải quá đau khổ. Đến một ngày nào đó thì chúng ta cũng sẽ gặp đúng người thôi. Hiểu không? Cho dù mình có tiếc thì nó cũng không có đúng người, không có đúng thời điểm. Còn về sự nghiệp người mẫu thì về câu chuyện người mẫu nha, lúc đó Minh Tú không có ăn được đồ Tây nhiều, cho nên là còn phèn lắm. Nên là suốt ngày ăn mì gói, xong rồi tự nấu cơm ăn mà ta không có được chuẩn bị cái hành trang nhiều. Suốt ngày ăn trứng chiên với cơm với đậu que xào không mà không có nấu được nhiều món đặc biệt. Tại vì chị Hoa không có chuẩn bị cho Minh Tú những cái hành trang trong con đường làm vợ và làm mẹ nha. Cho nên là Minh Tú chỉ biết làm những cái món đó thôi. Nói tới đây thì cũng phải thông cảm cho chị Hoa. Một mình chị Hoa ngày xưa phải bươn chải cuộc đời để nuôi 3 anh em lận, thời gian đâu mà dạy. Mà nếu mà dạy thì chị Hoa cũng không có biết nấu nhiều. Chị Hoa cái gì cũng ok, tính tình thì hơi nóng tính, hơi sùm xồm, nhưng rất là tốt tính, nhẹ nhàng, yêu thương con cái. Nhưng mà nấu ăn không ngon nha, cái này nói thiệt, đừng buồn. Ai cũng có ưu và khuyết điểm thì cái đó là thôi không được đâu, mấy gì nấu ăn ngon hơn. Cô Sao nấu ăn vẫn ngon hơn, cậu Năm nấu ăn vẫn ngon hơn, chị Hoa nấu ăn không được nha. Món Tây là ok rồi ha. Món Tây cũng tạm, cũng ok đó. Sao mày biết đâu không biết nấu? Nói chung là nếu mà sau này có con thì cũng sẽ xác định là sẽ đi học một khóa nấu ăn. Đi học nấu ăn không phải để hầu chồng mà là muốn nấu cho con mình những cái món ăn. Nhớ nha. Đúng rồi, mình phải cho con mình những cái kỷ niệm đó. Chứ còn chồng hả, ăn ngoài nha. Lâu lâu cũng coi lại đó. Thấy ghê quá. Ấn tượng có file luôn. Vậy mà hồi xưa má tôi nha, con gái mẹ là số 1, con gái mẹ là đẹp nhất. Bởi vậy người ta nói tình thương của bà mẹ luôn luôn mù quáng. Đúng rồi, cái mỏ mình như vậy mà mẹ mình kêu đẹp nhất.